Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh nhanh hoa lan khi những chiếc lá này nó đã bị thối. Có những cây hoa lan như thế này, các bạn đừng vội bỏ đi. Với cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây này phát triển được rất nhanh. Nguyên nhân là do cây bị nấm hoặc do chất trồng rất ẩm. Các bạn cần phải kiểm tra thật kỹ trước khi chúng ta cắt bỏ những rễ này. Những rễ này đã bị hư rất nhiều nên các bạn cần phải cắt bỏ. Và những rễ còn tốt như thế này chúng ta sẽ giữ lại. Nó sẽ giúp cho cây hồi sinh được rất nhanh. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch gốc cây này. Với những cây hoa lan này, nếu các bạn không làm sạch thì cây sẽ rất khó phục hồi. Sau đó các bạn sử dụng khăn sạch và chúng ta sẽ lau khô lại. Cách làm này sẽ giúp cho những cây hoa lan khi nó đã bị thối và rễ trên đây vẫn còn tốt, cây sẽ không bị nấm, không bị côn trùng và nó sẽ phát triển được rất nhanh. Các bạn sử dụng 1 lít nước. Chúng ta sử dụng bột baking soda. Nó giúp cho hoa lan không bị nấm. Và đây là chất rất dễ tìm, mua ở các siêu thị đều có. Hãy dùng 1 thìa. Các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc rễ vào đây như thế này. Cho nước này vào. Và hãy để trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây này được hồi sinh rất nhanh. Sau đó các bạn sử dụng nước này để chăm sóc cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được xanh tốt. Khi hoa lan bị nấm hoặc bị côn trùng thì đây là một trong những cách làm rất tuyệt vời. Nó giúp cho lá được xanh, cây khỏe mạnh hơn, loại bỏ bụi bẩn và những loại côn trùng còn bám trên những chiếc lá này. Các bạn có thể áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Những chiếc lá luôn xanh và rất khỏe. Và hãy nhớ lau dưới mặt lá này. Và đây là chất hữu cơ mà ai cũng dễ dàng làm được tại nhà. Nó sẽ giúp cho rễ phát triển được rất tốt.
những chiếc rễ sẽ được hồi sinh và những cây hoa lan của các bạn sẽ luôn được xanh tốt hơn, khỏe mạnh hơn. Một loại phân bón rất tuyệt vời. Sau đó các bạn lấy gốc hoa lan ra, và đến lúc này rễ đã hấp thụ được những dưỡng chất cần thiết. Các bạn sẽ cắt cành hoa này trồng lại với vỏ thông. Cho rêu vào để giữ ẩm. Và không tưới nước cho cây trong 5 ngày. Còn cành hoa này, các bạn hãy cắt ngang đây. Sau đó sẽ cắt lại một lần nữa. Các bạn sẽ gỡ lớp vỏ này ra. Cây hoa lan nhỏ nó sẽ được phát triển ngay tại đây của cành hoa. Các bạn sử dụng một cây nến. Cho sát vào đây để bảo vệ cho vết cắt. Và cách làm này nó sẽ giúp cho cành hoa không bị khô, và phần này sẽ không thấm nước rất hiệu quả. Các bạn sử dụng mút cắm hoa. Và sau đó để cành hoa lan vào như thế này. Dùng nước lọc. Các bạn cho vào đây. Mút cắm hoa sẽ được hút nước lên để giúp cho cành hoa giữ ẩm nhưng không quá ướt. Kiểm tra để thêm nước. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Chúng ta sẽ đậy lại và chờ cho cây này hồi sinh. Sau 5 ngày, tưới nước để giúp cho chất trồng và rễ được giữ ẩm. Trong những ngày thường, các bạn chỉ tưới khi chất trồng khô, không tưới nhiều nước. Để cây ở nơi có ánh sáng, nó sẽ giúp cho cây hồi sinh, phát triển được tốt hơn. Sau đó đậy lại. Và đây là kết quả sau 3 tuần. Khi chúng ta sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn được hồi sinh rất nhanh và rất khỏe. Một trong những cách rất đơn giản
Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó cũng sẽ giúp cho rễ được phát triển nhanh, cây sẽ được khỏe mạnh hơn. Baking soda luôn giúp cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển rất tốt. Khi cây đã được phát triển tốt như thế này, giai đoạn này mình chia sẻ thêm cách chăm sóc để giúp cho cây hoa lan này được phát triển nhanh và dễ hơn. Với những cây hoa lan rất nhỏ như thế này, nhưng khi chúng ta chăm sóc tốt, nó sẽ được phát triển rất nhanh và rất khỏe mạnh. Còn với chậu hoa lan này, khi các bạn sử dụng cách làm này, độ ẩm luôn được duy trì. Nó giống như một nhà kính thu nhỏ. Và điều này đã giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh rất nhanh. Cành hoa thường dinh dưỡng sẽ thấp hơn so với gốc cây, nên những cây hoa lan này nhỏ hơn là điều hoàn toàn bình thường. Nó tương tự như một nhà kính thu nhỏ, sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn phát triển nhanh và dễ. Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục để vào vị trí cũ. Các bạn vẫn sử dụng bột baking soda, nhưng chúng ta sẽ dùng 1/2 thìa. Các bạn cho vào 600 ml nước. Sau đó các bạn sẽ phun trực tiếp lên gốc hoa lan như thế này. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan của các bạn được lớn nhanh, sẽ luôn được khỏe mạnh, phát triển được rất tốt. Hãy đậy những chiếc rễ này lại. Sau đó hãy tưới nó vào gốc của cây. Các bạn để cây vào vị trí cũ. Kết quả, sau 3 tháng tiếp theo, hoa lan đã được phát triển thêm. Khi các bạn sử dụng cách làm đơn giản và dễ, những cây hoa lan sẽ được phát triển nhanh. Mình có chia sẻ rất nhiều cách và luôn có thêm nhiều phụ đề. Và tùy vào giống hoa lan, có cây rất nhanh nhưng cũng có cây rất chậm. Một trong những cách rất tuyệt vời để giúp cho cây phát triển được nhanh hơn. Các bạn hãy cho thêm một ít rêu vào đây. Còn với cây hoa lan này, khi độ ẩm được duy trì đúng và đầy đủ, rễ đã được phát triển rất tốt. Các bạn sẽ có được những cây hoa lan phát triển được rất nhanh và rất khỏe mạnh. Nó giống như một nhà kính thu nhỏ. Khi các bạn sử dụng cách làm này, hoa lan được lớn lên. Và bây giờ chúng ta sẽ rất yên tâm để trồng lại, giúp cây hoa lan này được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài.
Các bạn sẽ trồng lại bằng vỏ thông. Cho rêu vào. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.